boy, Việt Nam Racing Boy. Thích mày gọi tụi tao Racing Boy, Việt Nam Racing Boy. Khỏi cần hỏi để tao nói, we are Racing Boy. Xếp hàng thẳng lối, bu bu đến rồi ta đi thôi. Gọi tụi tao Racing Boy, Việt Nam Racing Boy. Thích mày gọi tụi tao Racing Boy, Việt Nam Racing Boy. Khỏi cần hỏi để tao nói, we are Racing Boy. Xếp hàng thẳng lối, bu bu đến rồi ta đi thôi. Đậu mái nẹt bu đã số lên đầu. Tháo mái rap vô đơn giản của tụi tao đã mê tóc cổ. Gặp của mày nói được bao nhiêu, ngày mày cứng thể hiện được bao nhiêu. Đêm này bảo sáng được bao nhiêu, khỏi cần hỏi cứ theo tụi tao view. 2016 cứ gọi tụi tao Racing Boy. Thế giới tụi tao đang đứng và đang bay lên trong bóng tối. Sài Gòn này vẫn rất đẹp, nhưng đẹp nhất vẫn là 12 giờ đêm. Mấy ông ca mất ngủ với xe tụi tao cả ngàn chẳng thể nào đếm. Nếu mày có bản lĩnh thì cứ theo tụi tao nhanh. Cứ việc ở nhà đắp chăn mà ngủ khi xe mày không phanh. Điện thoại mày nóng, má mày chồng cứ nói với má là con đang đi lanh quanh. Thì kiếm đam mê với mấy thằng ganh thì két tinh thần. Hiện tại chứ không như xưa tụi tao đi bảo là không có hò hét. Thầm đó là tiếng động cơ SI xe chi và dép nó nẹt. Mio và Luvia vẫn đề ba là nhất. Mỗi khi về đêm quay A nó vẫn còn đó, vẫn trên tay cùng Super Dream. Gọi tụi tao Racing Boy, Việt Nam Racing Boy. Thích mày gọi tụi tao Racing Boy, Việt Nam Racing Boy. Khỏi cần hỏi để tao nói, we are Racing Boy. Xếp hàng thẳng lối, bu bu đến rồi tao đi thôi. Gọi tụi tao Racing Boy, Việt Nam Racing Boy. Thích mày gọi tụi tao Racing Boy, Việt Nam Racing Boy. Khỏi cần hỏi để tao nói, we are Racing Boy. Xếp hàng thẳng lối, bu bu đến rồi tao đi thôi. Bè đàn đang nóng, quỳ quẩy xới tụi tao đã khá đông. Quốc lộ đang chống vì tụi tao đã sắp hàng chặn vòng. Các em gái đang thống ngồi đằng sau và đứt em công. Xe vẫn thẳng tay lái, chúng ta cùng đến với dốc con rồng. Từ miền Nam tới miền Bắc, ai không biết tới Vinh Cô. Từ vẫn đó đam mê vẫn đầy và khi tao lượn đông tới đại lộ vẫn cứ lướt mặc kệ bô bô. 400m một cây hai. Cả thành phố này mất ngủ khi tụi tao fly. Mà mày không biết xin lỗi, mày đéo phải người miền Nam đâu. Lại đây tao cho mày biết cô AHM sẽ làm mày điên đầu. Vì đồn gì lớn chơi to chơi nhỏ chỉ cần mày nhích nhẹ cái là lương. Gắn gì nhỏ vì nồi tao bóc cơm xăng chứ không quan trọng phần trên. Nói cho tụi mày nghe nếu như sợi tốc độ cao. 30 tháng 4 mày có đi biển đừng nên chơi gậy mày ra Vũng Tàu. Vì ngày lễ cũng là ngày thể hiện của xe cập nước và nước qua nhau. Bước ra xe tụi tao bạc mạng nếu mày không dánh là mày đổ máu. Biết con cặp gì về tụi tao sao cứ gọi là phá gia chi tử. Đồng tiền xuống áo tụi tao theo đuổi đam mê và cả tính mạng. Khi ra thử phía bên phải là hình sự còn phía bên trái là bồ bù. Nó cứ đuổi tụi tao cứ chạy tay nhấn ga cùng chung đam mê. Tụi tao chưa tan đừng hỏi tại sao đêm nay vẫn chưa tàn. Đêm nay tao đi lang thang tao không hoang mang. Mồ hôi trên đường bóng dáng của mày nằm ngang. Má mày đưa mày vô hàng. Bè đàn đang nóng vì quẩy xới tụi tao đã khá đông. Quốc lộ đang trống vì tụi tao đã sắp hàng chặn vòng. Các em gái đang hóng ngồi đằng sau và đứt em công. Xe vẫn thẳng tay lái chúng ta cùng đến với dốc con rồng. Từ miền Nam tới miền Bắc ai không biết tới Vinh Cô. Đường vẫn đó đam mê vẫn đầy và khi tao lượn đông tới đại lộ vẫn cứ lướt mặc kệ bô bô. 400m một cây hai. Cả thành phố này mất ngủ khi tụi tao fly. Tụi tao Racing Boy, Việt Nam Racing Boy. Thích mày gọi tụi tao Racing Boy, Việt Nam Racing Boy. Khỏi cần hỏi để tao nói, we are Racing Boy. Xếp hàng thẳng lối, bô bô đến rồi ta đi thôi. Gọi tụi tao Racing Boy, Việt Nam Racing Boy. Thích mày gọi tụi tao Racing Boy, Việt Nam Racing Boy. Khỏi cần hỏi để tao nói, we are Racing Boy. Xếp hàng thẳng lối, bô bô đến rồi ta đi thôi. Tôi ra sao thì khỏi cần hỏi cứ bước qua đồn đảo. Sân chơi của tao là đường nóng nên là bên đường bố lão. Khi mày chưa đạt được tốc độ cao, xung quanh phòng là khói. Vì đêm nay có hai thì Racing Boy ở khắp nẻo lối. Đúng 12 giờ tối và chúng ta đi thôi. Yeah, tụi tao nghèo lắm nhưng khi màn đêm xuống tụi tao phải làm vua. Những nơi tăm tối đam mê là bất diệt và tụi tao coi đó là đường đua. Yeah, đêm đó anh em ta giao lưu không luôn tâm mày chơi ngu. Mày thích thì bước qua đây mà thể hiện nhưng nên nhớ tốc độ phải theo bản thân mình làm chủ. Sài Gòn này nó vẫn đông đủ vẫn không hề ngủ cho tới trời khuya. Vẫn xe cập nhỏ dê đôn chảy lớn dẫn đầu từ Bè Đan cho tới Cung Bà Rịa. Này yếu yếu thì gắn cái chợ lực cộng thêm vào đó là cái bên bóng mai. Bước ra xe mà mày cứ nẹt nẹt để tao cho mày biết thế nào là cây hai. Anh em tụi tao đam mê chạy trong tim và chen qua lá phổi. Tụi mày cứ ngồi đó mà bóc vét không chịu bước ra chơi thì làm sao khá nổi. Có bản lĩnh cứ nhấn ra đa số mà đi sau đích thì chỉ có hơi khói. Đường đi phía trước tụi tao vẫn tay lái bất chấp nguy hiểm đơn giản vì là Racing Boy. Racing Boy. Racing Boy. Racing Boy. Racing Boy.
Thế giới tụi tao càng ngày càng rộng lớn. Khi mà các em gái tụi lái đích công hơn. Khi mà mấy ông can ban đêm đừng không ngủ thì tụi tao càng đua càng chiến và đông hơn. Cùng về miền Tây nếu có homie đông đủ, gian đông chơi lớn ở Mỹ cả một khu. Bên kia vô địch chưa có ai làm chủ, vì là không quan trọng chủ yếu là giao lưu. Đủ lời thành phần trong đó có cả công nhân. Nuôi đam mê không lớn dù cho mày không công nhận. Tụi tao là đường phố như mượn chất lẫn trong sân. Nếu mày có bản lĩnh xin mà bước vào trong trận. Tụi tao trên khắp chỗ từ thành phố đến ngoại ô. Bao năm chinh chiến từ hẻm nhỏ tới đại lộ. Vẫn nẹt đôi đá số, vẫn đam mê tốc độ. Chưa bao giờ biết ngại mấy thằng vô vô. Thích thì ghét có việc sao đâu. Tụi tao vẫn nhấn ga và lên đầu. Ghét thì ghét tao được bao lâu. Cái tụi mày đã biết gì về tao đâu. Sân chơi tụi tao là phạm pháp và ánh đèn đường tao xem nó như hào quang. Nhất mày biết thêm bằng lời rap và tao sẽ biết đến khi nào lời cạn. Nếu phải ghen cơ và nếu có hậu báo, nếu có xạo lờ và nếu có chơi dao, nếu có bô bô vỡ mồm rồi bóc phét, tụi mày biết cặt gì phán xét anh em tao. Racing boy khắp mọi miền cả nước, đâu đâu cũng có tiếng gào thét của bô.